Minasan konnichiwa. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình học tiếng Nhật cùng Nhật ngữ Hoa Sen. Mình là Tâm. Ngày hôm nay mình sẽ đồng hành cùng các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục tìm hiểu mọi ngữ pháp mới trong chuỗi ngữ pháp sơ cấp N5. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Trước khi đến với mẫu ngữ pháp, xin mời các bạn theo dõi hai câu ví dụ sau đây. Tokyo e iku toki kono kaban o kaimashita. Nào, câu thứ hai nhé các bạn. Tokyo e itta toki kono kaban o kaimashita. Như vậy ở cả hai câu đều diễn đạt chung một ý, đó là tôi đã mua cái cặp khi đi Tokyo. Tuy nhiên ở đây các bạn có nhận thấy điểm gì khác biệt không nhỉ? Chính là ở động từ đúng không các bạn? Ở câu đầu cô gái vẫn chưa đến Tokyo, chỉ là đang trên đường đến và động từ được sử dụng là iku toki. Trong khi đó ở câu thứ hai, cô ấy đã đặt chân đến nơi và lúc này lại là itta toki. Như vậy ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về ru toki và ta toki. Nếu veru toki biểu thị một hành động chưa hoàn thành thì veta toki biểu thị một việc, hành động hay tình trạng đã hoàn tất. Mời các bạn theo dõi ví dụ sau đây. Shokuji shimasu. Itadakimasu to imasu. Khi dùng bữa người Nhật sẽ nói itadakimasu. Tuy nhiên câu này được sử dụng trước hay sau khi ăn xong các bạn nhỉ? À là trước khi ăn nên mình sẽ sử dụng veru toki. Và mình có câu hoàn chỉnh như sau. Shokuji suru toki itadakimasu to imasu. Cũng tương tự như ví dụ trên, nhưng lúc này mọi người đã dùng bữa xong. Và sau khi ăn xong người ta sẽ nói gochiso sama deshita. Chúng ta có câu shokuji shita toki gochiso sama deshita to imasu. Một ví dụ khác, khi gặp nhau vào buổi sáng người ta sẽ chào ohayou gozaimasu. Như vậy thì gặp nhau rồi mới có thể chào nhau được đúng không các bạn? Chúng ta có atta toki ohayou gozaimasu to imasu. Tiếp tục nhé các bạn. Trước khi ngủ sẽ chúc nhau ngủ ngon oyasumi nasai. Và lúc này hành động ngủ vẫn chưa kết thúc. Chúng ta có neru toki oyasumi nasai to imasu. Bài học hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những bài học tiếp theo. Mata kondo negaishimasu.